Hôm nay thì mình sẽ đi dự một sự kiện dành cho thực tập sinh tại trụ sở chính và nó xa hơn chỗ mình thường đi làm một chút xíu. Từ nhà thì mình phải đi bộ 10 phút đến trạm xe buýt, sau đó mình đi xe buýt 30 phút và đi bộ thêm khoảng 10 phút nữa. Và theo lịch thì từ 10 giờ tới 10 giờ 15 thì sẽ là thời gian check-in. Khi mà mình tới nơi thì khoảng 10 giờ 5. Mình đã tưởng là vẫn còn sớm nhưng mà những người đến trước đã bắt đầu đi tour ở văn phòng rồi. Sau khi xem qua phòng lab, phòng làm việc thì tụi mình sẽ ngồi nghe thuyết trình cũng như là gặp gỡ những cụ thực tập sinh đang làm việc tại công ty. Và cuối cùng là phần giới thiệu về chăm sóc tóc và thuốc nhuộm tóc, cũng như là phần minh họa đến từ hai chị mà mình chung ở trong phòng lab. Ngày nào mình về tới nhà thì cũng sẽ có hai đệ tử ra đón. Và đây là hai em mèo của chị chủ Airbnb mà mình đang ở. Hôm nay mình không muốn nấu nướng gì nhiều cho nên mình sẽ ăn phở. Và thường thì mình sẽ vào phòng ăn, vì nếu mà mình ăn ngoài phòng ăn thì hai nhỏ kia sẽ không để yên cho mình. Bình thường thì mình sẽ đi làm từ 8 giờ rưỡi tới 4 giờ rưỡi và mình sẽ bắt cái chuyến xe lửa vào lúc 8 giờ 5, cho nên mình phải ra khỏi nhà vào khoảng 7 giờ 50 đến 7 giờ 55 và bây giờ là 7 giờ 45 thì mình có 5 phút nữa để chuẩn bị. Khúc này thì mình vẫn còn tung tăng vui vẻ lắm, bởi vì mình nghĩ trời hôm nay có sương mù hoặc là nhiều mây thôi, nhưng mà thật ra thì đang có cháy rừng ở bên Canada cho nên khói đang lan sang Mỹ. Và việc đầu tiên mình làm mỗi sáng sẽ là kiểm tra email và tin nhắn, cũng như là xem lịch xem hôm nay hay là sắp tới sẽ có những cuộc họp hay là sự kiện nào quan trọng hay không. Sau đó thì mình sẽ bắt đầu vào phòng lab và dự án chính của mình là tìm giải pháp thay thế cho một loại thuốc nhuộm chuẩn bị bị cấm ở châu Âu. Mọi người có thắc mắc là tại sao dầu với nước có thể kết hợp được với nhau mà nó không bị tách ra không? Đó là bởi vì trong cái phần dầu mình có thêm một cái chất gọi là chất nhũ hóa. Nó có một đầu ưa nước và một đầu ưa dầu, cho nên nó là cái phương tiện để gắn kết giữa dầu và nước và làm cho hai cái có thể kết hợp được với nhau mà không bị tách ra. Đến chiều thì chất lượng không khí bắt đầu tệ hơn và có nhiều cảnh báo cũng như là bài báo về sự việc đó hơn. Và trước khi về nhà thì mình phải đi mua ít đồ ăn. Mình chỉ định mua thịt gà thôi, nhưng mà dâu với lại cà đang giảm giá cho nên mình mua luôn. Hôm nay là ngày mà không khí tệ lên đến đỉnh điểm, cho nên mình phải hạn chế tối đa hoạt động ở ngoài trời. Và đây là các bộ thuốc tẩy tóc của các hãng khác được order để về phân tích.
phục vụ cho dự án mini của mình. Và bây giờ mình phải ngồi sửa cái màn hình máy tính của mình có thể thấy cái tỷ lệ của nó đang rất là kỳ, kiểu như nó đang bị phóng to ra. Hôm qua thì nó lại bị thu nhỏ và mình phải ngồi một buổi mới chỉnh lại được. Bây giờ trong phòng lab mà mình vẫn còn nghe cái mùi khói nữa, là phía cơ ngoài nó dữ dội cỡ nào rồi. Chiều nay thì mình sẽ ăn há cảo và mình sẽ rang cơm với đậu hũ và trứng để cho ngày mai. Có một điều mà mình cảm thấy hay ở công ty này, đó là bất kỳ một buổi meeting nào thì cũng sẽ cho thực tập sinh dự, nhưng mà không phải lúc nào mình cũng hiểu chuyện gì đang xảy ra. Hôm nay thì mọi người tổ chức một tiệc bất ngờ dành cho một chị vừa mới tốt nghiệp thạc sĩ. Và mình nghe nói là những bữa tiệc như vậy được tổ chức rất là thường xuyên cho những dịp sinh nhật hoặc là chúc mừng đính hôn. Và mình thấy điều đó rất là dễ thương. Thông thường thì trong một sản phẩm sẽ có nhiều hơn là một loại thuốc nhuộm, cho nên để biết là mỗi loại thuốc nhuộm sẽ cho ra màu gì thì mình phải làm một cái gọi là monochrome. Mono có nghĩa là một, có nghĩa là nó chỉ chứa một loại thuốc nhuộm. Nó sẽ giúp mình hình dung ra là từng loại thuốc nhuộm sẽ cho ra màu gì, cũng như là khi kết hợp lại với nhau thì nó sẽ cho ra màu gì. Bây giờ đang là mùa hè cho nên là ngày thứ sáu, bình thường ở công ty của mình thì sẽ là nửa ngày, cho nên ngày hôm nay mình nghĩ mình sẽ làm từ khoảng 9 giờ tới 1 giờ. Thông thường thì mọi người sẽ để dành những việc liên quan đến sổ sách, giấy tờ hoặc là những việc cần làm trên máy tính cho thứ sáu. Bởi vì chỉ có nửa ngày cho nên sẽ không kịp để cho những thí nghiệm. Nhưng mà cái sản phẩm mà mình đang cần làm nó khá là đơn giản, không mất nhiều thời gian, cho nên mình đã tranh thủ để làm luôn. Hôm nay thì mình thấy có thêm dầu gội khô nên mình đã lấy vài chai. Sau đó thì mình kiểm tra lại sổ sách trước khi mà về nghỉ cuối tuần. Sáng lúc đi mình quên đem cá hồi ra đã đâu.
Và một tuần của mình đến đây là kết thúc. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Hẹn gặp mọi người ở video lần tới. Bye.